Xin chào và cảm ơn toàn thể quý vị các anh chị đã quay trở lại với thông tin mua bán nhà đất trên kênh YouTube Bất Động Sản Quang Minh. Kính thưa quý vị, như quý vị đã biết thì nhà vườn tại khu vực huyện Củ Chi trong thời gian vừa qua được đặc biệt quan tâm trên kênh Bất Động Sản Quang Minh. Chính vì lẽ đó mà hôm nay Quang Minh sẽ review và giới thiệu đến toàn thể quý vị các anh chị mình một cái căn nhà vườn tọa lạc tại xã An Phú, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Căn nhà vườn này có chiều ngang theo cái mặt tiền đường là 25 m, chiều sâu vô là 40 m, tổng diện tích là 996 m², có 500 m đất thổ cư, nằm trong khu dân cư hiện hữu. Nếu quý vị quan tâm muốn mua đầu tư hoặc là mua ở thì không nên bỏ qua cái video này. Quang Minh sẽ review chi tiết cụ thể về giấy tờ pháp lý cũng như là thông tin quy hoạch và vị trí xung quanh căn nhà vườn này. Kính mời toàn thể quý vị các anh chị cùng Quang Minh đi vào nội dung chi tiết. Xin cảm ơn. Bất Động Sản Quang Minh xin kính chào và cảm ơn toàn thể quý vị các anh chị đã quay trở lại với thông tin mua bán nhà đất trên kênh YouTube Bất Động Sản Quang Minh, uy tín tạo niềm tin. Kính thưa quý vị, chiều hôm nay Quang Minh đang có mặt ở đây là thuộc xã An Phú, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Trên cái con đường bê tông này quý vị, đường này hai chiếc xe hơi né nhau được nha. Cái con đường này là hai xẹt của đường tỉnh lộ 15. Phía trước mặt mình quý vị đang thấy là trường tiểu học An Phú. Cái con đường đó là đường một xẹt, đường nhựa của đường xẹt của đường tỉnh lộ 15. Cái con đường bê tông này á là nó thông từ cái con đường nhựa bên đó. Cái mặt tiền trường tiểu học đó là cái mặt tiền đường nhựa nha. Đường bê tông này nó thông qua bên kia là đường cây gõ. Mình chạy theo cái lối này khoảng tầm 50 m nữa là ra gặp đường cây gõ. Đó, cái căn nhà mấy ngói thái đó là mặt tiền đường cây gõ quý vị. Thì ngày hôm nay Quang Minh review cho quý vị các anh chị mình xem một cái căn nhà vườn. Căn nhà vườn này có cái chiều ngang là 20 m theo cái mặt tiền đường bê tông nha. Từ ngay cái vị trí là cái hàng rào này. Đây vị trí căn nhà này quý vị. Qua tới bên đây là 25 m. Hiện tại thì cái căn nhà mà mình là xây một nửa của cái lô đất nha. Xây khoảng 10 m. Đây qua tới bên đây. Tới ngay cái vị trí này là 25 m chiều ngang. Để mình bạch về cái tính pháp lý của cái căn nhà vườn này thì Quang Minh sẽ quay ngay cái cuốn sổ của căn nhà liền cho quý vị các anh chị mình xem qua. Thửa đất số 56, tờ bản đồ số 48. Địa chỉ căn nhà là xã An Phú, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh quý vị. Tổng diện tích là 996,9 m nha. Đất ở là 78,8 m. Đất trồng cây là 918,1 m. Nó có cái diện tích chuyển mục đích sử dụng đất ở trang sau 400 mấy nữa, là tổng cái diện tích mà đất ở cái căn nhà này là 500 lần quý vị. Tí nữa Quang Minh sẽ quay ngay cái sau đó cho quý vị các anh chị mình xem cái bản vẽ hiện trạng đây. Đường thể hiện là đường đất nhưng mà hiện tại bây giờ là đường bê tông rồi quý vị. Đường bê tông hai chiếc xe hơi né nhau ha. Cái 78 phẩy mấy mét là nằm vị trí này, đất thổ cư ONT này. Sau này chuyển thêm nữa, chuyển thêm cái vị trí phía bên đây. Thửa 56 ha. Chiều dài phía trước chiều ngang phía trước là 20 nè. Từ số 1 đến số 2 là 20 m, 20,3, và từ 1 đến 7 là 5,06 m. 5,06 m là tọa độ nè. 17 nè quý vị, 5,06 m. Còn 1 đến 2 nè, 20,03. Thì cái căn nhà có cái mặt tiền là 25,09 m. Chính xác là 25,09 m. Cái cạnh bên đây là 41,45 m, bên đây là 37,14. Rất rõ ràng và chi tiết nha. Quang Minh làm, Quang Minh quay thì sổ sách giấy tờ pháp lý rồi cái thông tin cái thửa bao nhiêu, cái số tờ bản đồ bao nhiêu đều Quang Minh đều cung cấp cho toàn thể quý vị các anh chị mình xem, mình biết, mình nắm hết. Nếu mà trường hợp các anh chị mình muốn kiểm tra lại cái thông tin quy hoạch thì quý vị lấy từ cái số thửa, cái tờ bản đồ này đi check lại cái chỗ khác thử có giống như cái vấn đề Quang Minh là kiểm tra hay không. Dĩ nhiên là Quang Minh nghĩ là không thể nào sai được, nhưng mà
mà để các quý vị mà không tin tưởng ở cái cách Quang Minh làm hay là bất động sản Quang Minh xem thì vẫn đi xem chỗ khác bình thường thì cũng ra cái thông tin quy hoạch y như Quang Minh thôi. Còn cái vấn đề mà anh em chị em môi giới hoặc là khách hàng cũng có nhiều người, tại sao mà có những cái căn nhà tiện đây có nhiều video thì Quang Minh không có chia sẻ, nhưng mà cái video này Quang Minh cũng nói sơ qua vấn đề này một tí xíu. Khi mà thể hiện cái số thửa cái tờ bản đồ lên á, hoặc là cái tọa độ XY nè, thì các anh chị mình nếu mà có những anh chị em môi giới làm nghề mà rành á, thì vẫn đến ngay cái vị trí cái nhà này được, vẫn đến được. Như Quang Minh, các anh chị mình gỡ cái sổ Quang Minh thì Quang Minh biết cái miếng đất, cái thửa đất, cái căn nhà của cái quý khách là nằm ở vị trí ngay đường nào và ở hẻm nào, cái vị trí chính xác luôn. Quang Minh chạy một phát là tới ngay cái vị trí đó liền. Nhiều lúc tới rồi ví dụ rồi hỏi thăm hàng xóm hay là ABC rồi tìm chủ tìm nào, nói chung mình làm như vậy thì cũng không có nên. Mình làm nghề thì có trước có sau, ai là người đầu tiên chỉ cho mình và ai là người giới thiệu cho mình thì mình chỉ biết người đó thôi. Hoặc ví dụ như các chị mình đang xem kênh của Quang Minh mà chưa xem qua một cái kênh nào khác, hoặc là chưa có ai mà thông tin cho mình biết hết, thì tức nghĩa rằng Quang Minh là người cung cấp đầu tiên cái căn nhà này cho quý vị các anh chị mình xem mình biết. Và cái giấy tờ pháp lý cũng là từ kênh bất động sản Quang Minh đưa ra, và cái thông tin quy hoạch cũng là kênh bất động sản Quang Minh đưa ra. Cho nên ví dụ sau này trường hợp quý khách các anh chị mình có thích cái miếng đất đó, có thích cái căn nhà này, thì Quang Minh cũng mong rằng là liên hệ với Quang Minh. Cái cách Quang Minh làm rất rõ ràng và chính xác rồi. Về cái phần giá thì các anh chị mình khỏi phải bàn. Quang Minh cái khả năng mà đàm phán giá thì cũng không đến nỗi nào tệ, và làm giá thì lúc nào cũng làm cái giá tốt nhất cho quý vị các anh chị mình mua, chứ không phải là làm giá cao để mà hưởng cái chênh lệch hay là hưởng một cái gì trong đây hết. Là cái vấn đề đó là Quang Minh làm nghề, Quang Minh không có suy nghĩ tới đó. Mong rằng cho nên là làm nghề này, làm một cái video này cũng rất là cực. Nói xin lỗi chứ mùa này nắng lắm quý vị, đi lên mà xách cái xe mà từ ở Hóc Môn chạy lên tới cái vị trí này mà quay xong ở nhà về làm video như thế này, rồi chết quy hoạch cho toàn thể quý vị các chị mình, cả một vấn đề rất là gian nan, cực lắm chứ không phải sướng đâu. Nhưng mà vì cái nghề, vì cái đam mê, khi bây giờ mình lập ra một cái kênh mà mình là người làm kinh doanh, làm ăn buôn bán bất động sản thì dĩ nhiên cũng phải có cái lượng khách hàng ổn định. Và Quang Minh muốn làm một cách chân thực và một cách chính xác, một cách nó rõ ràng, nó chi tiết. Biết cái gì mà Quang Minh thể hiện là hết cho toàn thể quý vị các anh chị mình xem, mình nắm được những cái gì mình biết rồi thôi, mà cũng có những cái mình chưa biết thì mình nên nắm rõ hơn để mình tránh mình đi mua nhầm những cái miếng đất mà bị quy hoạch hay là bị này kia ABC. Nó rất là nhiều vấn đề trong một cái bất động sản quý vị, chứ không phải là đơn giản đâu. Có những cái thì khu dân cư, rồi có những cái không khu dân cư, ngoài khu dân cư, đường dự phóng, rồi nói chung là nó nhiều vấn đề lắm. Cho nên là mong rằng toàn thể quý vị các anh chị mình hiểu và thông cảm cho Quang Minh, và nhớ ủng hộ kênh và nhớ ủng hộ cái công việc làm của Quang Minh. Quang Minh cảm ơn quý vị rất là nhiều. 1-2 phút chia sẻ thông tin sơ vậy thôi. Có những cái trường hợp Quang Minh đã bị rồi, cũng không phải là không có đâu, tất nhiên là phải có. Rõ ràng kỹ quá thì nhiều lúc người ta muốn qua mặt mình thì nó cũng đơn giản thôi chứ không có cái gì khó, nhưng mà nó không có bền. Sống mà làm như vậy thì không bền quý vị. Bây giờ Quang Minh kiểm tra cái thông tin quy hoạch luôn ha. Thửa đất số 56, tờ bản đồ số 48 là xã An Phú nha. Quang Minh sẽ vào cái bản đồ của xã này, bản đồ mới nhất của xã An Phú đây. Tờ 48, thửa 56. Thửa 56 đánh vô là thấy liền nè quý vị. Đây, thửa 56 nè. Cái phần thổ cư nè. Phần thổ cư đây, 78 bánh mấy nè. Nãy Quang Minh chưa có cho quý vị các anh chị mình xem cái trang cập nhật diện tích thêm. Tại sao mà Quang Minh bây giờ Quang Minh che lại những cái địa chỉ, cái số căn cước công dân để tránh YouTube là quét là vi phạm cái chính sách nha quý vị.
cho nên quý vị các anh chị mình thông cảm vấn đề này. Cái địa chỉ thì không sao, ví dụ như đúng là thôn 5 xã Tiến Thắng huyện Lý Nhân gì đây, cái này là không quan trọng, nhưng mà cái quan trọng là cái căn cước công dân, cái địa chỉ nhà của người ta. Mà anh để lên lộ cái thông tin này là thông tin cá nhân, cho nên là không có thể mà để lộ trên này được. Lúc trước có nhiều cái video Quang Minh nhầm mà sơ ý á, là nó vi phạm cái chính sách của YouTube liền. Đây, cái chuyển mục đích sử dụng diện tích là 420,5 m từ đất trồng cây lâu năm thành đất ở ONT này, đất ở tại nông thôn theo quyết định số đó là 420, với nãy bên kia là 78.8 gì đó, thì nó sắp xỉ 500 m quý vị. Đây là những cái thông tin mà giấy tờ pháp lý, là thông tin thổ cư nha. Quay lại với cái vấn đề mà kiểm tra quy hoạch này, cái thửa 56 đây. Mình copy cái thửa đất này. Nếu mà quý vị các anh chị mình mà xem hết cái video này mà cảm thấy ưng rồi thì cứ liên hệ với Quang Minh nha. Nhà này thì cái giá mà này thì Quang Minh nghĩ là quá chi là tuyệt vời trong cái thời điểm hiện tại. Giá rẻ luôn quý vị. Cái này là lúc trước chủ mua là cao, bây giờ bán như vậy là giá là gọi là lỗ rồi. Mình sẽ vào cái ranh quy hoạch ha. Cái này nằm ở ký hiệu số là 80. Đây căn nhà của mình đây. 80. Chi tiết xây dựng 1/2000. 80 là kiểm tra nó nằm trong khu dân cư gì. Đây là đất ở tại nông thôn nha quý vị. Quang Minh kiểm tra rồi, Quang Minh làm lại cho quý vị các anh chị mình xem thôi, chứ Quang Minh thì biết rồi. Chắc chắn rồi Quang Minh mới đi làm video mà làm review như thế này. Không thể mà sai được. Đây, căn nhà của mình đây. Đường này là đường một sẹt của đường tỉnh lộ 15 là đường Nguyễn Văn Tiệp nè. Nguyễn Văn Tiệp. Ngoài đây là đường tỉnh lộ 15. Quý vị mình đi đường Cây Gõ vào cũng được nha quý vị. Đường Cây Gõ nè, Cây Gõ trên đây. Cây Gõ là nó đi điểm đầu vào tỉnh lộ 15, đi vào đường Cây Gõ. Xong là đi ra cũng là gặp tỉnh lộ 15 lại, lên cái đoạn trên đây. Cũng ra gặp tỉnh lộ 15 lại là trên đây. Vị trí căn nhà mình là nằm vị trí này. Đây. Mình làm cái nét cho nó lớn lên các anh chị mình dễ hình dung, mình thấy cho nó rõ. Chiều ngang với trước hồi nãy đo là 25m06. Kê thẳng qua là 25m quý vị. Khá là đẹp nha. Đất này là khu dân cư này là khả năng mình vẫn tách sổ ra là bình thường nha quý vị. Ở sau là 25,5 m nè. Tách ra 5 cuốn sổ vẫn được. Lên full thổ cư mình tách ra 5 sổ. Tại vì đất này là phù hợp khu dân cư rồi. Ở đây cũng y như là khu dân cư hiện hữu á. Cái xã An Phú này là chỉ có là ít có cái quy hoạch là khu dân cư kết hợp sản xuất, mà chỉ có là đất ở nông thôn nè. Đó. Với một phần mà nằm ở ngoài cái hướng mà gần mé sông á, gần mé sông ở ngoài đây nè quý vị, là đất khu du lịch sinh thái kết hợp đất khu nhà vườn kết hợp sinh thái du lịch nghỉ dưỡng ở ngoài đây nè, chứ cũng không phải là đất sản xuất nữa. Ít có đất sản xuất đó. Khu mấy cái xã kia là nó rất là nhiều đất là khu dân cư, đất ở nông thôn kết hợp sản xuất, còn ở An Phú là chỉ có đất ở nông thôn với là đất nhà vườn kết hợp du lịch sinh thái nghỉ dưỡng. Mà cái đất kết hợp đất nhà vườn kết hợp sinh thái nghỉ dưỡng là hiện tại bây giờ nè, nếu có chi tiết xây dựng rồi là vẫn lên thổ cư mà được cũng khá là nhiều nha quý vị, tại vì cái chức năng ở rất là nhiều, du lịch sinh thái nghỉ dưỡng, cho nên là bây giờ nhà nước vẫn cho là chuyển lên thổ cư khá là nhiều nha. Nếu mà 1000 m thì chuyển cũng được nhiều đó.
nó chuyển được nhiều hơn khu dân cư kết hợp sản xuất. Đây là cái thông tin quy hoạch ha, khá như vậy là khá chính xác và rõ ràng. Ngoài đây là đường cây gõ nè, đường cây gõ là đường này, đi đường cây gõ vô cũng được, đường này thông thương hết, 2 chiếc xe hơi né nhau. Ngay chỗ đây là cái trường học đây, đây trường tiểu học An Phú nè, trường tiểu học An Phú. Để Quang Minh vào cái Google Maps, Quang Minh cho quý vị các anh chị mình xem từ trên cao để xem cái mật độ dân cư ở đây nó đông hay không nha. Đây là cái vị trí căn nhà của mình nha quý vị, căn nhà mình đây. Bên đây là còn đất trống nè, còn đất trống bên đây. Thực tế cái đất của mình là ngang 25, nhưng mà cái diện tích xây nhà là nó chỉ có hơn 10 mét một tí xíu à. Cho nên là cái diện tích đất trống bên đây còn cũng khá là nhiều nha. Còn khoảng tầm 13 đến 14 mét, cái diện tích nhà khoảng tầm 11 thôi. Đó, chính xác là vị trí này. Ngay chỗ đây là trường tiểu học xã An Phú đây. Lúc đầu Quang Minh đứng ngay cái vị trí ngay nhà, Quang Minh quay ra là đây là vẫn là thấy cái trường tiểu học, cái cổng trường tiểu học. Đường này là đường Nguyễn Văn Tiệp. Ở ngoài đây là đường tỉnh lộ 15. Tỉnh lộ 15 đây. Ủy ban nhân dân xã An Phú nằm đâu cái đoạn này nè. Ủy ban đâu? Ủy ban nằm đâu cái đoạn này? Đây đây, Ủy ban nhân dân xã An Phú đây. Ngoài đường tỉnh lộ 15. Thì cái vị trí căn nhà mình đó là nó cái đường Nguyễn Tiệp này ra, quý vị ra đây mình rẽ trái cái là gặp Ủy ban nhân dân xã An Phú liền. Đó, nhìn toàn cảnh từ trên cao ha. Thì cái mật độ dân cư ở đây cũng khá là đông. Khá là đông nha quý vị. Đó, xung quanh mình là khá là đông. Nhìn từ ở trên nhìn xuống thì cũng không có thấy cái khu này là có nghĩa trang nghĩa địa gì hết. Đất khu này là cao ráo rất là sạch. Căn nhà này thực tế là chủ đang kẹt lắm quý vị. Lúc trước là kêu rất là cao nha, cho nên Quang Minh không có để ý tới, mà hôm nay hạ giá xuống, tức nghĩa là muốn bán gấp trong cái thời điểm hiện tại này, cho nên là đao xuống còn chỉ có là 4 tỷ 900 triệu đồng còn thương lượng. Hy vọng thông qua cái video này các quý vị các anh chị mình sẽ khi xem hết rồi sẽ gọi cho Quang Minh để sở hữu cái căn nhà vườn này. Đó, đường ngoài đây là đường cây gõ nè, ảnh trên vệ tinh là nhìn xuống là nó rất chi là rõ ràng. Đường cây gõ nè, điểm đầu vô, điểm đầu là đường tỉnh lộ 15 vô nè, trên đây đi vô đây ra đây vòng này ra đây. Cái hướng ngoài đây là hướng sông Sài Gòn. Đó, bên đây Bình Dương, bên đây là Hồ Chí Minh. Quang Minh mới nghe cái thông tin đâu là cái đường tỉnh lộ 7 này nè quý vị, sắp tới sẽ làm một cái cầu vượt qua sông Sài Gòn này nè, đi qua bên đây là Bình Dương. Thì cũng có cái thông tin là Bình Dương với Vũng Tàu là sát nhập vô thành phố Hồ Chí Minh. Sau này là Bình Dương bên đây cũng là thành phố Hồ Chí Minh luôn. Cho nên là nếu mà để phát triển là những cây cầu này nên làm, tại vì cái đường tỉnh lộ 7 này cái mật độ dân cư đi cũng khá là đông. Nó thông từ quốc lộ 22 chạy vô đây rồi băng qua bên kia quốc lộ 22 á, là băng qua đây á, là xã Thái Mỹ đi về Long An. Đó, tỉnh lộ 7 nè. Đó, tỉnh lộ 7 đây. Cho nên là sắp tới là Quang Minh nghe là sẽ làm một cái cầu từ đây qua bên Bình Dương. Thì lúc đó kết nối giữa Bình Dương qua bên Củ Chi, rồi Củ Chi qua Bình Dương là nó rất là thuận tiện. Bên này tỉnh Bình Dương, đây là thành phố gì đây nè, khu phố 6 rồi là sao. Bên đây đó là Bình Dương cũng phát triển cũng khủng khiếp quý vị. Đó, cho nên là cái nhà vườn này nó cũng khá là tiềm năng ha. Mình mua đầu tư hay là muốn ở ổn định cũng đều hợp lý hết quý vị. Ok, bây giờ Quang Minh xin mời toàn thể quý vị các anh chị mình xem tiếp, Quang Minh review tiếp cái căn nhà nha. Bên đây cũng có một cái căn nhà vườn nữa nè. Dân cư ở đây thì nói chung thì cũng khoảng 40-50% mật độ dân cư. Đây là cái căn nhà đối diện. Tổng cái diện tích cái căn nhà vườn Quang Minh giới thiệu hôm nay là 996 m², có 500 m đất thổ cư nha. Thổ cư 500 m. 2 sẹt của đường tỉnh lộ 15. Bây giờ Quang Minh xin mời toàn thể quý vị các anh chị cùng Quang Minh đi vào tham quan cái căn nhà vườn này.
Nhà vườn mình có một cái khoảng sân phía trước thì đậu được 3 đến 4 chiếc ô tô cũng được. Cái khoảng này là vẫn đậu là được 2 chiếc ô tô khoảng bên đây. Và cái sân phía trước cũng khá là rộng đây. Nhà cũng còn khá là đẹp. Ngay chỗ này là cái không gian phòng khách quý vị. Có một cái bộ bàn ngồi tiếp khách ngày xưa, bàn xưa. Chạm khách cũng khá là công phu. Bộ bàn khá là đẹp. Mình di chuyển vào phía sau thì tiếp đến là một cái phòng ngủ. Căn nhà này hiện tại thì chủ mua cũng khá lâu rồi. Hiện tại chủ ở thành phố nha quý vị. Thì không có nhu cầu sử dụng nữa. Nói chung cũng tóm lại là cũng hơi kẹt vốn tí xíu. Nên đành nhượng lại cái căn nhà vườn này cho quý vị các anh chị mình ai có nhu cầu ha. Phía sau đây là hai cái nhà vệ sinh. Hai nhà vệ sinh. Cửa này nó thông ra phía sau luôn nè. Ngay cái vị trí này là cái phòng ăn. Bộ bàn ăn cũng khá là đẹp ha. Nhà bếp bên đây. Không gian nhà bếp bên đây. Đi ra phía sau nè. Sau có một cây mít. Mít mình mới hái xuống nè, chín. Quay cái mít luôn. Chín nhưng mà lâu ngày không có vào cho nên là nó chín mà rụt một bên luôn. Tí nữa Quang Minh có quà đem về. Mít. Cái múi rất là dày. Căn nhà này có cái giá bán là 4 tỷ 900 triệu đồng còn thương lượng nha. Cái giá này Quang Minh nghĩ là quá hợp lý rồi. 500 mét đất thổ cư, chiều ngang 25. Sau này thì các anh chị mình full thổ cư thì có thể mình tách ra 5 nền. Đây là phía sau nè quý vị. Phía sau căn nhà vườn Quang Minh đang để giới thiệu qua, có nhà dân luôn đây. Mình quay một vòng cho quý vị anh chị mình thấy luôn, không có mồ mã chuồng trại gì hết. Người thật việc thật. Có một cây khế. Cây khế này cũng khá là lớn. Cây khế. Quay cái gốc cây khế luôn cho quý vị anh chị mình xem. Gốc cây khế cũng bự ha, cũng tương đối thôi chứ không có bự lắm. Một bên là nhà, một bên là đất trống nha. Còn mình đi qua cái khu đất trống luôn cho quý vị các anh chị mình xem luôn. Chủ không ở, cũng ít về đây cho nên là giờ cây cối nó tầm. Còn mình mà về mình ở cố định rồi thì thường lên thì dọn dẹp thì cái vườn nó ra nó mới đẹp quý vị. Trồng thêm cây ăn trái rồi vào thì nó đẹp. Ở sau có một cái vườn chuối. Cái ranh đất của mình nó qua sát tới vách cái nhà bên đó các anh chị. Sát cái vách cái nhà nha. Bên đó có hàng rào lưới B40 rồi. Sao di chuyển ra phía trước đây. Xấp xỉ 1000 mét mà 996 mét. $4 tỷ 900 triệu đồng còn thương lượng.
Quang Minh có trao đổi với chủ nhà đây rồi, thương lượng được mấy trăm triệu đó quý vị. Anh kêu là cứ chào vậy đi, thương lượng ai thiện chí như thế nào thì anh sẽ bớt. Ở đây có một cây mận, phía trước có một cái cây mít cũng khá là lớn. Giáp với nhà dân hết. Ngang 25 mét khá là đẹp quý vị. Giá nó hợp lý cho nên là Quang Minh mới dành cái thời gian ra Quang Minh đi review cho quý vị các anh chị mình xem. Tí nữa Quang Minh sẽ quay cuốn sổ thì các anh chị mình sẽ thấy. Rồi Quang Minh sẽ kiểm tra cái thông tin quy hoạch luôn. Mọi vấn đề là có Quang Minh làm hết rồi. Các anh chị mình ngồi nhà chỉ có việc dành thời gian để mình xem. Nếu mà mọi vấn đề ok ưng ý hết rồi thì gọi cho Quang Minh để Quang Minh làm một cái giá tốt nhất cho quý vị các anh chị mình sở hữu ha. Giá này hợp lý quý vị. Quang Minh làm nghề Quang Minh biết hợp lý. Bây giờ một lô đất trống không thì cũng đã bao nhiêu tiền rồi. Chiều ngang nó 25 mét thì nó quá đẹp. Quay lại cái mít một tí nữa. Một cạnh là 41 mét, một cạnh là 38 mét. Cạnh dài, cạnh ngắn nha. Nhà còn cũng khá là đẹp. Về cải tạo lại nữa thì anh chị mình về mình muốn đẹp là mình theo Quang Minh thì cái hàng rào này nè. Hàng rào này mình bỏ cái hàng rào này hoặc mình làm một cái cửa đi qua đó cho rộng ra. Xây cái hàng rào bên kia lên luôn. Quang Minh không biết rằng toàn thể quý vị quý khách đang xem video trên kênh Nhà Đất Bất Động Sản Quang Minh có ai yêu thích cái cách làm việc của Quang Minh thì hãy để lại một cái comment bên dưới để Quang Minh biết và hoàn thiện kênh được tốt hơn. Và sắp tới Quang Minh sẽ ra những cái video chất lượng về bất động sản Củ Chi cũng như là Hóc Môn và kể cả quận 12 Gò Vấp để cho toàn thể quý vị các anh chị mình tham khảo và chiêm ngưỡng những cái căn nhà phố cao cấp ở quận 12. Trong khi chờ đợi những video sắp tới thì quý khách đừng quên để lại cho Quang Minh một like, cũng như là anh chị nào chưa đăng ký kênh Quang Minh thì ủng hộ Quang Minh bằng một lượt đăng ký kênh miễn phí. Quang Minh xin cảm ơn toàn thể quý vị các chị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Quang Minh xin kính chào và hẹn gặp lại toàn thể quý vị.